Xin chào các bạn đến với Phương Kitchen. Bạn nghĩ rằng món bánh cá taiyaki của Nhật thì là giống của Hàn Quốc, nhưng mà không phải vậy đâu nha. Trong video này mình chia sẻ cách làm bánh cá, tiếng Hàn gọi là bungeoppang. Mình về Hàn Quốc ăn rất là nhiều lần. Vỏ ngoài á, bên ngoài thì giòn rụm, bên trong lại có độ mềm dẻo, ăn rất là cuốn, không bị ngán và cũng không có ngọt. Và Phương cũng hướng dẫn cái cách chiên nữa. Cách chiên cũng rất là quan trọng để cho ra cái bánh thật là đẹp. Trước tiên Phương có 350g nước lọc. Bánh sẽ có độ giòn hơn là mình dùng sữa, nhưng mình cho vào đây là bột sữa nha các bạn. Mình dùng 30g. Phương dùng cái hiệu này là hiệu Nestle. Sữa mà mình uống cà phê, hoặc là sữa các bạn pha sữa cho mấy đứa nhỏ uống cũng được. Cream powder các bạn. Tiếp theo là 3g muối để dằn chút xíu cái vị ngọt. Chất tạo ngọt ở đây thì mình có 3 thứ. Mình có là 30g đường glucose. Phương dùng corn syrup của Hàn Quốc. Các bạn ở Việt Nam thì cứ lên Shopee gõ từ khóa kiếm mua. Các bạn ở Đức, ở Mỹ thì mình kiếm mua trên Amazon hoặc là ra chợ hàng. Ngoài ra chất tạo ngọt mình có dùng là 30g đường mía và 10g đường cát trắng. Nếu bạn không dùng đường mía nâu thì mình dùng hoàn toàn đường trắng cũng được, nhưng mà dùng đường mía thì sẽ cho cái bánh có cái màu sậm hơn một chút. Mọi nguyên liệu vào một cái thau, lát nữa mình sẽ dùng cái máy đánh trứng mình đánh lên. Tiếp theo là nguyên liệu về bột. Mình có ở đây là 250g bột mì đa dụng. Bánh cá bungeoppang của Hàn Quốc thì cần có thêm 10g bột bắp và 50g bột nếp. Chất tạo nở thì mình dùng 0,5g muối nở, là khoảng chừng 1/3 muỗng cà phê. Bột nở mình cũng kết hợp cùng, mình dùng 2g. Mình cho phần chất tạo nở này vào trong bột trộn đều. Các bạn có thể rây lại một lần nữa cho mịn trước khi cho vào cái dung dịch chất lỏng. Trong phần chất lỏng thì mình có thêm một cái trứng gà nữa. Món này thì các bạn cũng không cần dùng máy đánh trứng đâu, mình có thể dùng cái phới lòng. Tuy nhiên là nó hơi nặng tay một chút. Và sau đó mình phải rây lại qua cái rổ để cho nó thật là mịn. Bây giờ thì Phương chuyển qua dùng cái máy đánh trứng, mình đánh cho nó mịn ha. Cũng không cần đánh lâu đâu các bạn. Khi mà hỗn hợp mịn như vậy là khoảng chừng 1 đến 2 phút là được rồi. Tiếp theo mình cho vanilla paste. Đây là một cái dạng vanilla cô đặc mà mình đã có video hướng dẫn các bạn cách làm. Thì một lần làm mình có thể sử dụng được qua nhiều năm. Phương dùng khoảng chừng 1/2 muỗng cà phê. Nếu bạn dùng dạng nước thì cho 1 muỗng cà phê. Tiếp theo là 30g bơ, mình đã làm cho nó tan chảy. Vậy là xong rồi đó các bạn, đâu có cầu kỳ gì lắm đâu ha. Thì mình sẽ để hỗn hợp bột này nghỉ khoảng nửa tiếng đậy kín. Mình mới vào công đoạn chiên, các bạn theo dõi cái độ lỏng của cái bột này. Bột này thì nó không có quá đặc, nó phải có một cái độ chảy, độ lỏng như vậy nha. Món bánh cá thì thường theo truyền thống sẽ ăn cùng với lại nhân đậu đỏ. Nhưng mà ở Hàn Quốc bây giờ thì họ cũng biến tấu ra những cái cách như là cho bắp, phô mai. Các bạn ở Việt Nam có thể cho nhân chà bông, trứng muối, thịt xúc xích, các hạt lựu làm phiên bản mặn. Cách nấu đậu đỏ sao cho mềm mà không bị sượng Phương đã có video hướng dẫn rồi. Còn đây là cái khuôn khi các bạn mua trên Amazon. Phương nhớ là hình như khoảng 20 mấy 30 đồng. Đây là khuôn gan. Mình sẽ làm nóng khuôn trước, sau đó phết lên một lớp bơ mỏng. Cái nhược điểm của cái khuôn này so với những cái khuôn bánh chuyên dụng của những người thợ làm bánh bán ở ngoài đường ở Hàn Quốc á, là cái nhiệt của nó không có đều. Cái cách canh nhiệt rất là khó. Mình phải đổ khoảng chừng vài cái đầu thì mình mới cảm nhận được cái nhiệt như thế bao nhiêu là đủ. Cách thường mình mới bắt đầu thì đổ bột vào chính giữa, nhưng mà cái cách này thì sau nhiều lần ăn thì mình mới biết là nó sai. Phần đuôi sẽ không có đủ bột và nhìn con cá rất là xấu. Cho nên là khi các bạn đổ, mình phải đổ từ cái phần đuôi ngược lên cái phần đầu. Thì bột nó sẽ dàn từ trên đuôi xuống phần bụng. Cái form, cái hình dáng của nó sẽ đẹp hơn. Nhanh tay cho phần nhân đậu đỏ, đừng để lửa quá cao, mà khi này mà bột nó chín rồi á thì bánh nó sẽ rất là nham nhở. Nhanh tay nha các bạn, mình sẽ phủ lên trên một lớp bột nữa. Các bạn thấy những cái bong bóng này, đây là khi muối nở và bột nở bắt đầu hoạt động. Đừng đợi bánh chín một mặt mới trở nha. Khi cho xong xuôi hết phần nhân và phần bột phủ lên thì mình phải trở liền sang cái mặt bên kia. Nhược điểm cái khuôn này là mình chỉ phết bơ được một mặt thôi, còn mặt kia thì
do là nó đứng á các bạn phết bơ thì nó nhiễu bơ từ phía trên xuống cái bếp, làm cho bếp mình bị dơ và lửa nó phừng phừng lên. Cho nên mình sẽ phết bơ thẳng lên con cá luôn. Nhờ có dầu hoặc là bơ, bánh nó sẽ được vừa nướng vừa chiên giòn. Nếu mà các bạn làm cái bánh này mà nhiều bơ quá thì bánh sẽ rất là mau khét, màu bánh sẽ rất đậm. Còn nếu mà cái khuôn ít dầu, ít bơ thì bánh sẽ có màu rất nhạt và không giòn. Khi mình đổ bột lên bánh thì không sợ những con cá này dính chùm với nhau. Cái phần mà bột rìa xung quanh á, nó rất là ngon, nó giòn giòn, ăn ghiền lắm. Đối với cái khuôn này của Phương thì một con cá này có khoảng 1,5 muỗng. Cái muỗng múc kem á các bạn, cái muỗng múc kem hồi nãy Phương dùng á, Phương cũng quên cân là bao nhiêu gram, nhưng mà các bạn cứ việc đổ cho đầy cái phần khuôn là được. Bánh bên ngoài giòn, bên trong có độ dai nhẹ, mềm mềm, ăn rất là cuốn, nó không có bị ngán, nó không phải là cái chất bột bánh pancake kiểu như bánh bông lan nha, không phải bánh bông lan, nó có độ dẻo nhẹ bên trong. Thời gian chiên một cái như vậy là khoảng 2,5 phút đến 3 phút. Nói chung là cứ 30 giây mình trở bánh một lần. Đây là những cái lần mà mình làm bị khác, tại vì canh cái lửa này là lửa bếp ga rất là khó. Được cái thì bánh nó lại giòn. Còn nếu mà bạn chiên nó hơi sáng màu quá, có nghĩa là khuôn của mình đã thiếu bơ, bạn cần phải thoa thêm chút xíu bơ và nhiệt cần phải tăng lên. Như vậy là đối với Phương là chuẩn cái độ vàng như vậy. Mình có thể lấy kéo cắt bỏ phần rì cho nó đẹp. Thật ra nó đẹp thôi chứ mà các bạn nếu mà kinh doanh để như vậy ăn luôn cũng ngon. Còn đây là thao tác quá chậm, mình còn tán bột ra rồi bánh đã chín phần dưới, đổ phần bột bên trên thì nó sẽ không có dàn đều. Khi này cái bánh nướng ra nó rất là xấu. Nên các bạn tranh thủ làm thao tác thật nhanh và trở sang mặt bên kia nha. Về nguyên liệu thì Phương thấy không khó và cách làm cũng đơn giản. Nếu bạn đang sẵn cái khuôn thì mình làm thử và cho Phương xin cảm nhận xem các bạn thấy thế nào ha. Chứ nhà Phương thì rất là ưng ý. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn vào thứ 5 tuần sau.